Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ chia sẻ cho các bạn cách làm bánh đúc lạc chi tiết và đầy đủ nhất nhé. Bây giờ mời các bạn vào bếp và xem cách làm của mình. Nguyên liệu mình chuẩn bị ngày hôm nay là gạo. Gạo tẻ. Mình sử dụng gạo khô nhé. Ở quê mình gọi là gạo u hay là gạo bao thai ấy. Các bạn không sử dụng gạo dẻo nhé. Gạo dẻo thì mình sẽ không quấy được bánh đúc đâu. Gạo thì đây mình đã ngâm qua đêm, nó đã nở được một bát to như thế này này. Các bạn ngâm ít nhất là 4 tiếng để mình xay gạo cho nó được mịn nhỏ nhé. Lạc, mình sử dụng một bát lạc. Lạc thì các bạn có thể rang chín hoặc là luộc chín nhé. Nếu mà rang chín khi làm bánh đúc thì ăn bánh đúc nó có vị thơm bùi của lạc, còn luộc thì vị béo mềm của lạc nhé. Mình sử dụng thêm một chút mỡ nước. Về phần nước để mình xay gạo thì mình sẽ chuẩn bị là 3,5 lít nước nhé. Các bạn phải chuẩn bị đủ là 3,5 lít nước. Các bạn đo cho nó đủ thì mình sẽ ra được sản phẩm bánh đúc dẻo mềm và ngon nhé. Bây giờ thì mình sẽ bắt đầu đi xay gạo để làm bột bánh đúc. Bây giờ mình sẽ bắt đầu xay gạo nhé. Mình cho một bát gạo vào trước, mình cho từng chút một ấy. Và mình sẽ cho nước vào để xay cùng. Các bạn sẽ sử dụng là 2,5 lít nước để xay với gạo, và 1 lít nước còn lại thì mình sẽ để khi mình quấy bánh đúc ấy thì mình sẽ cho vào thêm nhé. Mình sẽ xay cho cái phần gạo này nó thật là nhuyễn nhỏ nhé các bạn. Phần bột của mình đã nhỏ nhuyễn như này nhé. Bây giờ mình sẽ đổ ra một cái nồi để xay mẻ tiếp theo nhé. Trọng nhất để làm nên món bánh đúc của mình là vôi. Ở phần nguyên liệu thì mình quên không chia sẻ cho các bạn. Mình sẽ sử dụng vôi ăn trầu nhé, như là vôi xây nhà đấy các bạn ạ. Các bạn sử dụng là một thìa này, một thìa canh vơi vơi như này nhé. Mình không đong là bao nhiêu gam đâu, các bạn cứ múc một thìa canh vơi vơi như này này. Các bạn sẽ hòa với cái phần 1 lít nước mình để lại. Bây giờ mình sẽ để hòa với nước vôi, hòa với vôi này để mình sẽ làm cái phần nước vôi trong nhé. Sẽ lấy cái phần nước vôi trong để quấy bánh. Cho vào bát to này, mình sẽ cho cái phần 1 lít nước vào. Mình sẽ khuấy cho cái phần vôi này tan nhé. Mình chỉ lấy cái phần nước vôi trong và sẽ không lấy cái phần cái của vôi nhé. Mình khuấy cho nó tan ra và mình sẽ để lắng trong khoảng 10 phút để mình sẽ thu cái phần nước vôi trong. Sau một hồi thì mình đã thu được cái phần nước vôi trong nhé. Bây giờ mình sẽ lấy cái phần nước vôi trong và bỏ lại cái phần bã ở dưới đáy bát này nhé. Mình cho một cái xoong lên bếp nhé. Các bạn sử dụng xoong dày một chút nhé để mình nấu bánh. Cái nồi nó đã nóng già nhé, thì mình sẽ cho 2 thìa canh mỡ nước vào. Các bạn không có mỡ nước thì các bạn có thể sử dụng dầu ăn nhé. Nhưng mà dầu ăn thì làm bánh đúc nó không được béo thơm như là làm mỡ nước nhé. Mình sẽ đun cho nóng già cái phần dầu ăn này. Mình sẽ lắc cái phần dầu ăn này cho nó phần mỡ này này, cho nó hết cái đáy nồi nhé, hết đáy vào viền nồi, hết viền để khi mà mình quấy ấy, hết lên thành nồi như này, nó không bị dính vào đáy nồi và thu được cái phần cháy bánh đúc ngon nhất nhé.
khi mỡ nóng ra thì bây giờ mình sẽ đổ bột vào. Mình sẽ cho bột từ từ vào nhé. Mình sẽ phải quấy liên tục đến khi nào bánh đúc chín nhé. Bây giờ thì mình đổ nước vôi trong vào luôn. Mình sẽ đổ hết cái phần nước vôi trong vào, bỏ lại cái phần bã, bỏ lại cái phần bã dưới này nhé. Và mình sẽ tiếp tục quấy. Các bạn nước chưa sủi này thì mình cho lửa ở lửa lớn nhé. Phần bánh của mình nó bắt đầu sôi và nó đặc lại nhé. Mình vẫn tiếp tục quấy. Các bạn cho lửa nhỏ một chút nhé, để cái phần bánh này nó không bị bắn lên người. Mình quấy liên tục để phần bánh nó không bị khét ở dưới đáy nồi. Các bạn cứ quấy nhé, nó đặc rồi nó sẽ loãng xong lại đặc, nó cứ nhiều lần như thế đến khi nào mà các bạn nhấc cái đũa lên ấy, cái phần bột nó dóc hết xuống thì bánh mới chín nhé. Nó khá là lâu chín đấy. Mình quấy đều tay, quấy liên tục để không bị khét dưới đáy nồi. Mình sẽ cho thêm một chút bột canh vào để cho bánh của mình vừa nhé. Mình sẽ cho là 1/2 thìa canh, bột canh nhé. Các bạn có hạt nêm thì các bạn có thể cho hạt nêm được nhé, để cho bánh nó vừa. Nếu các bạn không cho gia vị vào cũng được nhé, để khi ăn thì mình chấm. Bánh của mình đã loãng hơn một chút này, rất là mịn đẹp, dẻo. Bây giờ mình sẽ cho cái phần lạc nhé. Lạc mình đã rang để khi ăn bánh nó được thơm nhé. Mình sẽ cho lạc vào. Còn mình tiếp tục đảo. Các bạn mà thích ăn nhiều lạc thì cho nhiều lạc nhé. Các bạn cũng có thể giã cho cái phần lạc của mình nó dập một chút cũng được. Đây mình để tách đôi hạt lạc thôi. Phần bánh của mình rất trong này, dẻo này. Mình sẽ quấy lâu một chút nhé, để cho cái phần bánh của mình dẻo dai nhất nhé. Luyện cơ tay. Nồi bánh của mình nó đã chín nhé, rất là dẻo. Các bạn cầm đũa lên mà thấy nó dóc xuống hết như này này, nó dóc hết xuống này thì là bánh của mình chín nhé. Bánh của mình cho vôi nên nó có màu vàng. Các bạn sử dụng lượng vôi như mình bảo nhé. Nếu các bạn cho nhiều vôi quá thì nó sẽ bị mặn vôi. Còn nếu mà nhạt vôi quá thì bánh của mình nó sẽ không được đông như thế này nhé. Bây giờ mình sẽ tắt bếp và mình sẽ đơm ra đĩa. Các bạn đơm ra đĩa thì tốn nhiều đĩa, nhưng mà bánh của mình nó nhanh nguội, dẻo. Còn đơm ra bát thì bánh của mình nó dày ấy. Các bạn có thể đơm ra bát, đĩa hoặc là đổ ra mâm thì mình sẽ lót lá chuối vào nhé. Bánh rất là dẻo này, trong dẻo. Mình sẽ lắc cho nó đầy cái đĩa này. Mình sẽ để cho nó nguội nhé. Nguội là nó tự dóc đĩa và thành những cái đĩa bánh rất là ngon. Đây là mình đã đơm ra đĩa này. Mình đợi nó nguội rồi mình đổ cho các bạn xem nhé. Mình đã được 18 đĩa như thế này nhé. 18 đĩa nhỏ như này với 2 bát gạo.
rất là hấp dẫn luôn. Đây là những đĩa bánh đúc của mình sau khi đã để nguội nhé các bạn. Mình lật lên rất là dễ dàng luôn, rất là chóc. Bánh rất là dẻo và trong. Đấy nhé. Cách làm rất là đơn giản, nguyên liệu thì dễ tìm, dễ kiếm. Các bạn hãy làm cho mọi người trong gia đình mình thưởng thức đĩa bánh đúc như thế này nhé. Vậy là video của mình đến đây là kết thúc rồi. Các bạn yêu thích cách làm của mình thì hãy nhớ like, chia sẻ cho mọi người và đăng ký kênh để ủng hộ cho mình. Cảm ơn các bạn đã theo dõi video và hẹn gặp lại các bạn ở những clip tiếp theo của kênh.